Mình cho nó tách tách một chút không mà nó dính nha. Đẹp quá đi. Đây nè, chưa có vàng nha. Món ăn hôm nay đây nha. Cơm nè, cơm 2 người ăn nè. Bới lên cho nó tơi nha. Đây là cái món tôm chiên xù nha. Đây là nước chấm nè. Đây là canh. Đây là canh gì ta? Canh bắp đắng nhồi thịt nha. Ôi hấp dẫn quá. Trong phía trong này thịt này, thịt lợn bằm với miến, rồi là cái này là nấm mèo nha. Rồi hành nè. Có 2 người ăn thôi nha. Nhiều món cực luôn á. Hôm nay hình như là nhiều tiền hay sao ấy. Đi chợ mua món gì cũng ngon hết. Rồi đây là món cua nha. Cua nhưng mà có cái con này là chỉ có con này, con cua thôi này. Còn cái con này là con không phải con cua. Con này là cái con gọi là con bọp. Ở quê là gọi là con bọp nha. Nặng ghê luôn á. Này. Chắc là ngon. Con cua này thì nhìn là không ngon lắm. Nhẹ, rất là nhẹ luôn. Nhưng mà cái con bọp này này, con này nặng ghê luôn.
tôm chiên xù, nước chấm canh mướp đắng nè, và 2 con cua nè. Đây là cơm trắng nha. Đây món ăn hôm nay đây, cực kỳ là review luôn nha. Đây là 2 người ăn nè.